AgriDoctor TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Hôm nay, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho các bạn về cách trồng dâu tây trong chậu tại nhà cực đơn giản qua video sau đây nhé. Đầu tiên, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn về cách chọn giống cây dâu tây. Nên trồng cây bằng cách tự ươm hạt hoặc mua sẵn cây con về trồng. Lựa chọn hạt giống dâu tây chất lượng có tỷ lệ nảy mầm cao, tốt nhất nên lựa chọn những hạt giống còn hạn sử dụng, bao bì vẫn còn nguyên, không rách, ẩm. Nếu chọn giống dâu tây, chọn cây từ 10 đến 15 cm, cây chắc khỏe, không sâu bệnh, cây phát triển đều. Tiếp theo, ta cùng tìm hiểu về thời vụ trồng dâu tây nhé. Cây dâu tây có thể trồng quanh năm nhưng thời điểm thích hợp nhất vẫn là khoảng tháng 4 và 5. Sau khoảng 2 tháng, bạn có thể thu hoạch những trái dâu chín mọng đầu tiên. Tiếp đến, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn cách chọn chậu trồng dâu tây. Dùng chậu dài, máng dài để có thể lên luống nhỏ và dài, chậu treo. Quả dâu sẽ được thả sang hai bên chậu, không tiếp xúc với mặt đất, chất lượng và màu sắc quả sẽ tốt hơn. Thuận tiện cho dâu phát triển và đẻ nhánh, dâu tây là giống cây chia nhánh bằng cách ra các mầm lan mặt đất và ra rễ. Có thể tận dụng được những diện tích nhỏ khi treo lên. Theo diện tích thẳng đứng thì cùng một diện tích có thể bố trí từ 4 đến 5 chậu. Kế đó, ta cùng tìm hiểu về cách chuẩn bị đất trồng dâu tây nhé. Nên dùng loại đất tơi xốp, có thể dùng đất thịt và thỉnh thoảng xới đất cho cây. Có thể dùng đất tri bát hoặc dùng đất thường trộn thêm phân bón và xơ dừa, chấu. Để đất tơi xốp lâu, luôn luôn ẩm, giữ ẩm tốt, nhiều chất dinh dưỡng, có thể bón phân bổ sung. Do tính chất ưa ẩm của cây dâu và quả thường mọc thấp nằm trên mặt đất. Nếu ta trồng bằng chậu tròn có thể phủ lên một lớp rơm trên bề mặt xung quanh gốc và phía dưới quả. Điều này sẽ giữ ẩm tốt vừa nâng đỡ cho quả. Kế tiếp, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn về cách trồng dâu tây vào chậu. Trộn đều 40% phân mục với 60% đất tơi xốp. Phân trùng hoai mục mua ở các cửa hàng bán cây cảnh. Nếu không có phân mục thì thay thế bằng xơ dừa hoặc trấu hun. Bạn không nên trộn thêm phân hóa học vì có thể làm rễ cây bị nóng dẫn đến tình trạng rễ bị cháy hoặc hư, thối. Cho đất đã trộn phân trùng vào chậu, không gian sống tối thiểu cho cây là 30 cm, bạn nên tạo lỗ cho chậu tránh úng nước. Trồng cây dâu nhỏ vào chậu, không vùi cây quá sâu, trồng cây ở vị trí có nhiều ánh sáng nhưng tránh ánh nắng trực tiếp mặt trời quá 5 giờ một ngày. Sau đây, ta cùng tìm hiểu về cách chăm sóc cây dâu tây nhé. Dâu tây là loại cây ưa ẩm nên chỉ cần nắng một buổi là đủ. Để cây phát triển tốt nhất là trồng ở nơi nào chỉ có nắng trực tiếp vào nửa ngày. Vì thế dâu tây rất được ưa chuộng trồng trong chậu treo để ban công. Tưới nước cho cây 2 lần vào sáng và chiều khi hết nắng. Tưới đều ẩm đất, sử dụng các loại nước sạch, tránh nguồn nước mương suối dễ gây sâu bệnh, tránh tưới nhiều nước đất úng làm chết cây. Thường xuyên xới đất cho đất được tơi xốp thoáng cây. Để cây dâu sinh trưởng mạnh và ổn định trong giai đoạn đầu nên ngắt bỏ chùm hoa bói đầu tiên để tăng cường sinh trưởng và ức chế phát dục. Bên cạnh đó, ta cùng tìm hiểu về cách tách nhánh dâu tây để trồng chậu mới nhé. Trong quá trình phát triển, dâu tây không chỉ ra hoa và quả, nó còn ra nhánh khi cây đã đủ chất. Đặc biệt, khi nhánh phát triển tốt, mọc dài, nó sẽ tự đâm rễ và tạo cây mới.
Trong trường hợp này bạn cần phải tách cành để tạo một chậu mới. Lưu ý, bạn cần chờ nhánh phát triển khoảng 1 tuần, rễ đâm sâu, có thể độc lập, không cần dinh dưỡng từ cây mẹ mới bắt đầu tách nhánh sang chậu mới. Hoặc nếu chậu trồng dâu tây rộng, bạn vẫn để nhánh con trồng cùng cây mẹ. Khi cây con ra hoa, quả bạn chăm sóc như cây mẹ. Cuối cùng là về cách phòng trừ bệnh đốm lá cho cây dâu tây. Đốm lá là một trong những loại bệnh trên cây dâu tây thường gặp nhất. Nấm bệnh đốm lá thường gây hại cho nhiều loại cây trồng khác nhau, gây ảnh hưởng lớn đến mùa màng. Bệnh đốm lá trên cây dâu tây được phân làm hai loại là đốm lá trắng và đốm lá đỏ. Về bệnh đốm lá trắng. Bệnh đốm lá trắng do nấm Mycophagous fragari gây ra. Trên lá dâu tây xuất hiện những đốm bệnh màu trắng ở phần trung tâm. Xung quanh đốm bệnh có viền màu trắng đậm. Bệnh trên cây dâu tây làm tổn thương thân, lá, cuống hoa, cuống quả, gây rụng hoa và trái non. Bệnh ảnh hưởng rất lớn đến năng suất và sức khỏe của cây trồng. Về bệnh đốm lá đỏ. Bệnh đốm lá đỏ do nấm Phomopia obscurans gây nên. Trên lá dâu tây xuất hiện những đốm bệnh có hình quả trứng hoặc hình tam giác có màu nâu sáng. Sau đó, đốm bệnh chuyển sang màu đỏ ở các mô bào nằm giữa gân lá. Về cách phòng, trị bệnh. Chọn các giống dâu có khả năng kháng bệnh cao. Trồng cây với mật độ trồng hợp lý, chú ý không trồng quá dày dễ tạo điều kiện cho nấm bệnh trên cây dâu tây phát sinh, lây lan. Bón phân với lượng vừa đủ cân đối, tránh bón thừa đạm. Cắt tỉa cành lá thường xuyên nhằm tạo độ thông thoáng, xử lý tàn dư bệnh. Sử dụng các loại thuốc, Anvil 5SC 0,2%, Carbendam 500 FL 0,2% Benlac, CBTN 4 g 1 lít, Casuran 20 BTN 4 g 1 lít để phun phòng trừ bệnh trên cây dâu tây. Agri Doctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.